Anh Long, anh tỉnh rồi à? Anh thấy trong người thế nào ạ? Anh còn đau đầu nữa không ạ? Mà bây giờ anh thấy trong người thế nào rồi? Tối qua em thấy anh mê man như vậy nên là em rất là lo. Vậy nên em ngồi với anh ở đây. Vậy là tối hôm qua em ngồi ở đây trông anh cả đêm à? Thời tiết bây giờ cũng lạnh rồi mà em ngồi ở đây cả đêm với anh như vậy chắc là lạnh lắm. Em lo lắng cho anh Long phải không? Anna, chị ngồi ở đây cả đêm rồi. Chị đi vào trong kia rửa mặt mũi cho tỉnh đi. Anh Long để một mình em chăm sóc là được rồi. Linh nói đúng rồi đấy. Em đi ra ngoài rồi còn muốn cho tỉnh người đi. Em không ngồi ở đây cả đêm rồi. Chị biết rồi. Chị nói chuyện với anh Long mấy câu nữa rồi à. Em mình đi ra ngoài kia nói chuyện riêng một lúc được không? Anh cũng đừng suy nghĩ gì nhiều cả. Cứ để tâm lý thoải mái. Rồi em tin rằng một ngày nào đấy ký ức sẽ quay trở lại với anh thôi. Anh cứ nghỉ ngơi đi nhé. Em đi về đây ạ. Vậy thì em nhớ đi về cẩn thận em nhé. Dạ vâng. Để lúc nào em lại qua thăm anh nhé. Anh nhớ phải giữ gìn sức khỏe nhé. Tại vì bây giờ thời tiết cũng trở lạnh rồi. Anh nhớ phải mặc ấm để bảo vệ tốt sức khỏe của mình. Thì anh mới sớm hồi phục trí nhớ được. Thời gian mà anh Long ở đây, em và mẹ em đã vất vả rất là nhiều rồi. Em không cần phải suy nghĩ về chuyện đơn thuốc của anh ấy nữa. Chị tin là bác trai bác sẽ có cách để cho anh Long điều trị theo phác đồ của bác sĩ. Dù sao thì nhà anh ấy cũng có điều kiện. Với lại anh ấy cũng là con một. Chắc chắn là bác ấy sẽ không để cho anh ấy quên đi hết tất cả mọi thứ như vậy đâu. Em
em chăm sóc anh Long nhá. Chị đi về đây. Lúc nào rảnh chị lại qua thăm anh ấy. Vâng, chị cứ đi về đi. Dù sao thì thời gian anh ấy sống ở đây cũng toàn một mình em chăm sóc anh ấy. Với lại anh ấy cũng quen nếp sống ở đây rồi. Chị không cần phải lo đâu. Chị hiểu rồi. Chị đi về đây. Lúc nào rảnh chị lại qua thăm anh ấy. Chưa bao giờ mình dám nghĩ hàng đêm anh ấy đều bị ngủ mơ và nó mê man như vậy. Tối qua ở lại đấy mình cũng biết được anh ấy bị dày vò tinh thần như thế. Và bây giờ hoàn cảnh gia đình Liên thì không đáp ứng được cách điều trị của bác sĩ. Mình phải báo cho chú ấy biết để chú ấy còn đón anh ấy về để điều trị. Chứ cứ ở đấy rồi uống thuốc nam mãi, không biết đến khi nào anh ấy mới khỏi lại nữa. Trong thời gian vừa rồi ấy thì Long không có ở nhà. Thời gian Long mất tích ấy, thì cháu là người vất vả nhất. Thì báo cáo lại cho chú trong thời gian đó. Đấy, còn trước hết là cháu phải quán xuyến, vì chú thì không trực tiếp ở các công trình, theo sát được anh em công nhân để giúp chú với. Dạ thưa chú, trong khoảng thời gian vừa rồi thì đúng là công ty mình cũng gặp một chút khó khăn. Nhất là sau cái thời gian mà anh Long bị mất tích ấy. Thì trong khoảng thời gian đấy thì cháu cũng đã rất cố gắng về quản lý anh em công nhân ở các công trường. Nhưng mà chú cũng không phải là cảm ơn cháu đâu, tại vì đấy là công việc của cháu phải làm chú ạ. Cho nên là các công trình này, các công trường này cháu cũng quản lý giúp chú một phần nào thôi, còn chủ yếu vấn đề chính thì vẫn là nằm ở chú thôi ạ. Cho nên là những cái vấn đề nào mà cháu không giải quyết được ấy, thì cháu mới phải gọi chú về. Chú cũng không phải áy náy về vấn đề đấy đâu. Rồi thì chú cảm ơn. Không có gì đâu chú ạ. Như này, thế còn cái phía bên công ty Minh Phát ấy, họ đã có phản hồi gì bên cháu chưa? Dạ thưa chú, họ đã liên hệ với cháu và bên đấy họ cũng đã đồng ý với các điều khoản của công ty mình đề ra. Nhưng mà có một ý họ muốn thúc giục bên mình, đấy là công trình bên mình làm ấy, họ muốn nhận sớm hơn. Bên phía đối tác họ muốn, bên phía đầu tư ấy thì họ muốn là bên mình phải thi công sớm hơn trước dự kiến. Dạ vâng, đúng ạ. Mà để bàn giao sớm hơn cho bên họ gì. Dạ vâng.
Vậy thì cháu cứ soạn lại cái hợp đồng đấy đi, xong rồi là báo với chú, cần thiết thiếu cái gì thì để chú bổ sung ký. Dạ vâng, thế thì cháu sẽ soạn ngay chú ạ. Còn nếu mà thiếu giấy tờ gì liên quan đến các vấn đề của công trình ấy, thì chú cứ báo cháu nhé. Rồi, ngồi đi. Chào chú ạ. Chị Dạ, Dương chào. ở đây ạ? Đi vào đây. Vâng. Hôm nay có việc gì mà cháu phải cất công đến đây đấy? Dạ thưa chú, cháu có một chút chuyện liên quan đến anh Long ạ. Mà không biết là cháu có đang làm phiền chú với cả chị Duyên bàn về công việc không ạ? Không sao đâu cháu ạ, có vấn đề gì cháu cứ trao đổi cụ thể đi. Vâng ạ. Thưa chú là hôm qua cháu có đến thăm anh Long thì thấy anh Long và Liên đi khám về ạ. Anh Long, anh ấy thời gian gần đây buổi tối anh ấy đi ngủ hay nằm mơ, nói mê man, rồi đến khi tỉnh lại thì anh ấy không nhớ gì cả. Hôm qua thì Liên có đưa anh Long đi khám và bác sĩ có ra phác đồ điều trị cho anh ấy, nhưng mà nhà Liên thì không đủ điều kiện để mà tiếp tục phác đồ điều trị mà bác sĩ đưa ra. Vậy nên cháu mới đến đây nói chuyện với chú để xem là mình có cách gì để giúp cho anh Long điều trị theo đúng phác đồ mà bác sĩ đưa ra hay không. Chỉ có như thế thì anh em mới sớm lấy lại được ký ức. Còn bây giờ để mà cho mẹ Liên và Liên chăm anh ấy như vậy thì cháu sợ là thời gian anh ấy lấy lại được trí nhớ thì sẽ rất là lâu, mà gia đình nhà họ thì không đủ điều kiện nữa chú ạ. Thế thì theo như quan điểm chú thì cháu báo cáo như thế thì chú cũng biết vậy. Thế nhưng mà theo dự kiến của chú là chú cũng sẽ đón Long về để mình có một phương án đưa Long đi khám để điều trị càng sớm càng tốt, chứ không thể để ở bên đấy mãi được. Bởi vì gia đình người ta điều kiện hoàn cảnh người ta rất là khó khăn, mình cũng biết rồi. Thế thì cháu báo cáo như vậy thì chú sẽ có triển khai sớm nhất để đón Long về. Dạ, thưa chú, theo ý của cháu thì nghe như lời Anna kể thì anh Long đã có phác đồ điều trị ấy, thì theo cháu thì mình nên đón anh ấy về sớm, chứ để ở bên nhà của Liên ấy, uống thuốc nam thì cháu nghĩ là cũng khó là phục hồi lâu ấy. Mình đưa anh về điều trị theo phác đồ của bác sĩ thì chắc chắn là cái độ phục hồi của anh ấy thì sẽ nhanh hơn chú ạ. Còn về phía anh Long ấy, thì không biết là hiện tại anh ấy cũng chưa nhớ ra được gì cả, thì không biết là anh ấy có chịu về hay không nữa. Mình cũng phải cố gắng làm sao để thuyết phục anh ấy về nhà để điều trị thôi chú ạ. Thưa chú là tối hôm đấy cháu có ở lại nhà Liên. Đến nửa đêm thì có nghe anh Long nói mơ màng. Cháu và Liên chạy sang thì thấy anh ấy nói mê man, rồi còn gọi tên Anna, gọi tên cháu nữa chú ạ. Nhưng khi mà bọn cháu gọi anh ấy tỉnh lại thì anh ấy lại bảo anh ấy không nhớ gì cả. Anh chỉ nhớ là anh đang ngủ rất say thôi, chứ không biết là mình đang nằm mơ và nói mê man như vậy. Cháu nghĩ khả năng là ở trong giấc mơ đấy anh ấy cũng có một chút ký ức gì về cháu, chỉ là đến khi tỉnh lại anh ấy lại không nhớ lại thôi. Theo như cháu ấy, nói lại thì chú cũng chỉ biết vậy thôi. Thế nhưng mà bây giờ theo như phác đồ của bác sĩ, như hôm vừa rồi mà cho Long đi khám đấy, thì theo chú nghĩ là mình phải thuyết phục bằng mọi giá đón Long về sớm hơn để điều trị theo phác đồ mà đã đi khám, thì khả năng là phục hồi của Long sẽ nhanh hơn, tiến triển tốt hơn. Vâng ạ.
Thưa chú, theo cháu thì mình nên cần có sự hỗ trợ của Liên chú ạ. Tại vì từ lúc mà anh Long bị gặp nạn tới giờ thì Liên là người đã giúp đỡ anh Long. Còn về việc anh Long có chịu về hay không ấy thì mình phải cần Liên hỗ trợ để thuyết phục anh ấy trở về. Còn nếu mà cháu nghĩ chú cháu mình mà đi thuyết phục anh ấy về luôn ấy, thì chắc là cũng khó khăn cho sự quyết định của anh ấy. Theo chú, lần này chú xuống ấy thì để gặp Long ấy thì mình cứ trước mắt thì quan điểm chú là mình cứ nhẹ nhàng để thuyết phục, để đón Long về. Nhưng nếu mà Long quyết định vẫn không về thì chú phải dùng phương án khác, bắt buộc phải đón bằng được cậu về để đưa đi kiểm tra. Dạ vâng. Không thể để tình trạng này mãi được, vì đằng sau là còn cả một tập đoàn, cả một công ty lớn, mà thời gian này chú ở nhà thì cũng khá dài rồi. Thế nên là không thể trông Long quán xuyến được, thay Long mãi được. Đấy là quan điểm chú là như thế. Dạ thưa chú, theo ý của cháu thì bắt buộc anh ấy về như vậy thì cháu sợ là ảnh hưởng đến tâm lý của anh ấy á. Tại vì hôm nọ đi khám thì bác sĩ cũng đã dặn với Liên rồi là phải làm sao để cho tâm lý của anh ấy được thoải mái nhất thì anh ấy mới có thể lấy lại được ký ức. Còn bây giờ mình xuống bảo anh ấy về mà anh ấy không chịu về, mà cứ bắt anh ấy về như vậy, cháu sợ là anh ấy sẽ bị áp lực và ảnh hưởng đến tâm lý rất là lớn. Rồi đến khi đó thì ảnh hưởng đến sức khỏe của anh ấy, tình trạng ngất xỉu của anh ấy sẽ lại tiếp tục diễn ra. Như thế thì sẽ càng ảnh hưởng nhiều đến sức khỏe của anh ấy chú ạ. Chú cứ để cháu xuống nói chuyện với anh ấy. Tại vì thời gian gần đây cháu cũng bắt đầu làm bạn lại với anh ấy, và cháu cảm nhận được là anh ấy cũng mở lòng hơn với cháu, gần gũi hơn và không né tránh cháu như mấy hôm trước nữa. Và cháu cũng sẽ nhờ Liên tác động với anh ấy ạ. Chú thấy như thế có được không ạ? Vậy này thì theo như ý kiến của cháu thì cứ thực hiện mà theo cái phương án của cháu đi. Còn nếu như mà nhất khoát Long không về thì chú sẽ có phương án. Đấy, cách xử lý của chú sẽ khác đi. Dạ vâng. Vậy thì cháu sẽ cố gắng nói chuyện với anh ấy ạ. Anh Long này, anh cảm thấy trong người như thế nào rồi? Anh cảm thấy đỡ hơn nhiều rồi em ạ. Mà hôm nay em có đi lên đồi hái thuốc không? Để cho anh đi cùng nhé. Hôm nay em không đi đâu anh ạ. Hôm nay em ở nhà phân loại thuốc, sắp xếp lại kho thôi. Cũng lâu rồi chưa được dọn. Vậy thì
Em cứ ở nhà sắp xếp lại có thuốc nhé. Anh cũng muốn đi quanh quanh đây để đi dạo để thời gian nó em nhé. Anh có tự đi được không? Hay là để em đi cùng anh nhé? Không cần đâu em ạ. Anh khác tự đi được thôi. Em cứ ở nhà làm việc đi, sắp xếp lại có thuốc đi em nhé. Vậy thì anh đi ở gần thôi nhé. Anh chỉ đi quanh quanh ở gần đây thôi. Vâng. Vậy em ở nhà nhé, anh đi đây. Vâng. Cho dù là anh Long đã bị mất trí nhớ, nhưng mà trong tiềm thức của anh ấy vẫn luôn có chị Anna. Đêm nào anh ấy ngủ mơ, anh ấy cũng đều gọi Anna. Rõ ràng là hai người là người yêu của nhau, nhưng khi thấy anh ấy đứng cạnh chị Anna, sao mình lại cảm thấy khó chịu như thế? Mình là người đã cưu mang anh ấy, chăm sóc anh ấy từng bữa cơm, sắc cho anh ấy từng bát thuốc. Không lẽ anh ấy lại chẳng có một chút động lòng nào với mình? Mình phải làm thế nào đây? Mình có ích kỷ quá không khi mà giữ anh ấy ở lại? Nhưng nếu giữ anh ấy ở lại đây thì mình cũng không đủ điều kiện để khôi phục lại trí nhớ cho anh ấy. Mà cho anh ấy rời đi thì mình sẽ mất anh ấy mãi mãi.
Hả cô phải làm không? Cây con ngã thưa bà. Anh đưa đi cái cột cây kìa. Hỏi hai người đấy. Bán 70 gì đấy. Ai xấu đấy. Đi lấy xoài. Nó không có thanh rồi. Khoai này bán nào em? Bán 10.000 cân chị ạ. Ngon không nhỉ? Các chị đi túi. Đây. Đây. Ôi, phải ngon thế. Bé thôi, không nhỉ? Không hà hay là hà đâu? Không hà đâu, cái khoai này Nó nhím thôi, không hà đâu. được cái tiền to thế. Nhanh nhé. Vậy họ đã ở để người khác đâu, mình để người khác. Phần to lắm. Dễ tính cơ mà. Nhưng bà rất dễ tính thôi. Cái thôi kìa. Của chị 3 cân tư ạ. Đâu, kia nữa, kia nó kìa. Đấy, về đến nhà cơ. Mỗi một đôi là được 5.000 thôi. Ông đưa cho tôi 30 giò này thì bán nhiều. Ông có lấy đi còn đi nữa, còn chân miếng nó làm là thôi, không phải lá. Có đây là 200 nghìn đấy anh. 200 ông đưa đi tôi trả lại cho. Ông già, ông bốc vào rồi bây giờ để cái này nó hỏng hết kia, không có tối. Đấy, để đủ mà. Để tôi trả lại cho. Đây của em 2 cân. Bất cứ ai đến rồi.
Dạ biết mình đi mấy ngày thế này về nhà cửa như thế nào mình cuốn hết nhà, họ có biết dọn cho mình hay không, mình cuốn hết nhà. Liên ơi, con có nhà của con đâu rồi? Mẹ uống nước đi. Mẹ đi đường xa có mệt không? Mà bác Hùng, tình hình bệnh của bác ấy như nào rồi mẹ? Tình trạng bác ấy cũng chưa đỡ đâu con ạ. Nhưng mà mẹ cũng đi được mấy ngày lâu rồi. Bây giờ có người thay mẹ thì mẹ về nhà thôi. Vì công việc ở nhà, còn thuốc thang các thứ nữa. Thế hôm nay mấy hôm mẹ đi con có ra lấy thuốc ra phơi cho mẹ không? Có mẹ ạ. Trời nắng thì con lấy thuốc ra phơi, còn đến ngày chợ thì con cũng mang đi chợ bán. À thế con có lên đồi lấy thêm thuốc cho mẹ nữa không? Có. Khô hết chứ con? Con phơi khô rồi mẹ ạ. Những việc hàng ngày như thế con cũng làm quen rồi. Mẹ không phải lo lắng đâu. Con khắp biết việc con làm. Thế con nói thế mẹ cũng thấy yên tâm rồi. À sao con lại ngồi một mình ở đấy? Thế còn Long ở đâu rồi? Dạ anh Long, anh ấy nói là anh ấy đi dạo một chút mẹ ạ. Thế tình hình cậu là Long dạo này thế nào rồi? Con vẫn phát thuốc cho cậu ấy uống không chứ? Thế bây giờ bệnh của cậu ấy con thấy tiến triển thế nào chưa? Con vẫn sắc thuốc cho anh ấy uống thường xuyên. Nhưng mà con thấy tình trạng bệnh của anh ấy không đỡ mẹ ạ. Đêm nào đi ngủ anh ấy cũng bị sốt, nói mê man. Nhưng mà sáng dậy thì anh ấy lại không nhớ gì cả. Hôm trước con đi lên rừng hái thuốc, anh ấy có đòi đi theo. Xong rồi anh ấy bị ngất ở trên rừng mẹ. Đến đêm về anh ấy lại bị sốt. Hôm sau thì con thấy lo quá, nên là con đưa anh ấy đi viện khám. Chắc cậu ấy uống thuốc nhà mình không hợp rồi con à. Mẹ cũng lấy cho nhiều người cũng tương tự bệnh như thế, sao họ lại đỡ, sao cậu ấy không đỡ.
Thế con đưa cậu ấy đi khám bác sĩ, thế bác sĩ bảo thế nào rồi? Con đưa anh ấy đi khám bác sĩ thì bác sĩ cũng bảo não anh ấy bị tổn thương và bị chèn ép dây thần kinh não, nên anh ấy mới bị mất trí nhớ tạm thời và có những cơn đau đầu, ngất xỉu kèm theo do não bộ anh ấy đang bị quá tải. Thế con đưa cậu ấy đi khám, thế bác sĩ có cho thuốc gì uống thêm không con? Có mẹ ạ, bác sĩ có dặn là về cứ để cho anh ấy thoải mái tinh thần, đầu óc không suy nghĩ gì nhiều thì anh ấy sẽ giảm những triệu chứng đau đầu. Mà bác sĩ cũng có cho đơn thuốc này. Đơn thuốc này bác sĩ nói là không nằm trong danh mục bảo hiểm, phải đi mua ngoài mẹ ạ. Mẹ xem. Thuốc này thì thuốc ngoại đấy con ạ. Gia đình mình không có điều kiện để mua thuốc đấy đâu. Con cũng biết mẹ. Từ hôm lấy đơn thuốc về, con cũng suy nghĩ rất là nhiều. Thế từ lúc con đưa cậu ấy đi khám về thì con có báo cho gia đình họ biết chưa? Rồi mới được đưa cậu ấy đi mua thuốc về uống. Còn gia đình mình thì không khả năng mua được thuốc bằng lấy tiền đâu con ạ. Con cũng chưa được bảo cho gia đình anh ấy đâu mẹ ạ. Nhưng hôm đi khám về, con có gặp chị Anna. Con có nói cho chị Anna biết. Chị ấy cũng bảo như vậy. Thế theo mẹ thì mẹ cũng cho cậu ấy đi về nhà thôi. Vì gia đình cậu ấy có điều kiện đầy đủ để cho cậu ấy đi chữa bệnh ở bệnh viện nào đó. Rồi ở nhà mình thuốc cũng được uống nhiều rồi cũng không thấy đỡ. Thế cho gia đình cậu ấy đưa cậu ấy đi chữa chỗ khác rồi con ạ. Vì gia đình mình cũng không có điều kiện để cho cậu ấy ở lại để chữa bệnh rồi. Vâng, vậy thì con cũng nghe theo mẹ thôi. Chắc là 1-2 hôm nữa gia đình anh ấy sẽ xuống đón anh ấy về mẹ ạ. Thôi thì bây giờ mình cứ để mọi chuyện thuận theo tự nhiên vậy. Mình giữ anh ấy ở lại thì cũng chả giải quyết được việc gì.
sana. Cây này ba chia cây nó cứ gọi sao như cây của mẹ ấy vậy. Đưa. Mình cũng đã ở nhà Liên khá là lâu rồi. Có lẽ mình phải đi tìm lại ký ức của mình thôi. Tìm lại ký ức con người mình là ai, và trước kia mình đã từng yêu ai, và mình đã sống ở nơi nào. Chứ không mình cứ ở nhà Liên mãi như vậy, lại làm thêm gánh nặng cho gia đình của Liên. Mà không biết tại sao khi mình đi qua các công trình mà người ta xây dựng, mình lại cảm thấy rất là quen thuộc. Không biết là mình đã từng đến những nơi ấy chưa, hay là đã từng làm những cái công việc đấy chưa nữa. Mình phải đi tìm công việc nào đó để làm, chứ mình không thể làm gánh nặng cho gia đình Liên mãi như thế này được.
đúng là anh Long mà. Sao anh ấy lại ngồi ở đây một mình thế này? Anh Long này, anh đang làm gì ở đây vậy? Anh đi dạo rồi, anh ngồi ở đây. Em đi đâu về vậy? Em ngồi ở đây với anh một lúc được không ạ? Em ngồi đi. Em vừa mới đi thu hoạch về anh ạ. Anh đang suy nghĩ chuyện gì mà lại ngồi một mình ở đây vậy ạ? Khi nãy anh đi dạo thì anh đi qua các công trình mà người ta đang xây dựng. Anh cảm thấy rất là quen thuộc em ạ. Anh cũng không biết là mình đã từng đến những nơi đó chưa, hay là mình đã làm việc ở những nơi như thế chưa. Nhưng mà anh có cái cảm giác nó rất là quen thuộc với anh. Anh cảm thấy quen thuộc là đúng rồi. Tại vì quá khứ của anh là một giám đốc chuyên về xây dựng, thiết kế các công trình nhà ở, cầu đường, trạm xá. Em không biết những công trình mà hôm nay anh đi qua có phải là những công trình mà ngày trước anh đã từng làm, hay là công ty của anh bây giờ vẫn đang hoạt động, đang thi công hay không. Nhưng mà nếu như anh cảm nhận được sự quen thuộc ở những công trình đấy thì em nghĩ khả năng cao là trí nhớ của anh sắp hồi phục rồi đấy ạ. Anh thấy đấy, quá khứ của anh là một người như vậy, mà đằng sau anh bây giờ còn rất là nhiều người đang trông chờ vào anh. Bố mẹ, gia đình và cả một tập đoàn, công ty, rồi nhân viên của anh nữa. Anh không thể nào cứ mãi như thế này được. Thật sự em cũng không muốn anh bị áp lực về mặt tâm lý. Nhưng mà con người của anh thật sự không thuộc về nơi này anh ạ. Anh không muốn là không thì anh ở lại với gia đình nhà Liên. Anh cũng chẳng có việc gì để làm cả, lại làm thêm gánh nặng cho hai mẹ con Liên nữa. Nên là bây giờ anh muốn mình đi tìm một công việc gì đó để làm em ạ. Chứ bây giờ thực ra là anh cũng không nghĩ được ra cái gì cả. Anh không biết là con người của anh trước kia và công việc của anh như thế nào. Khi mà anh nghe em kể về con người trước kia của anh là như vậy, nhưng mà ngược lại anh lại không nghĩ ra được là mình đã từng làm gì. Anh Long ạ, việc quan trọng của anh bây giờ không phải là tìm một công việc nào đó để làm, mà quan trọng bây giờ đối với anh nhé là anh phải cùng em và mọi người làm theo phác đồ điều trị của bác sĩ để có thể lấy lại được ký ức. Còn nếu như anh muốn làm việc, có bao giờ anh thử nghĩ anh cầm bút và cầm một tờ giấy rồi thử vẽ lên một điều gì đấy? Biết đâu anh sẽ cảm nhận được điều gì qua tờ giấy và chiếc bút đấy.
Bởi vì con người ngày trước của anh là về xây dựng. Đã có những lúc anh thức cả đêm chỉ để chỉnh sửa lại những chi tiết nhỏ nhặt ở trong bản vẽ. Chứ không phải là anh phải làm việc chân tay để kiếm từng đồng, để giúp cho Liên và mẹ Liên đỡ thấy gánh nặng. Nếu như mà anh quay về bây giờ thì liệu có là một chuyện dữ lên hơn không em? Sao anh lại nghĩ như vậy? Vậy có bao giờ anh nghĩ nếu như anh cứ mãi ở đây thì liệu mọi chuyện có tốt hơn không? Anh chỉ sợ là nếu như anh quay về thì anh không đủ sức để gánh vác những công việc ở phía trước em ạ. Không ai bắt anh phải gánh vác một mình cả. Ít nhất bây giờ anh còn có em, có bố mẹ và có tất cả mọi người xung quanh anh. Mọi người sẽ giúp đỡ và đồng hành cùng anh, sẽ không để anh phải gánh vác bất cứ chuyện gì một mình, anh Long ạ. Anh không muốn làm gánh nặng cho một ai cả. Anh Long ạ, anh không phải là gánh nặng của bất cứ ai. Chỉ là vốn dĩ anh đã quen gánh vác một mình rồi. Vậy nên bây giờ khi anh mệt, anh mới cảm nhận là mình là gánh nặng của mọi người. Còn người trước kia của anh là một người rất độc lập. Việc gì anh cũng đều tự lo, chứ không phải là gánh nặng cho bất cứ ai nữa. Bố anh thì đã già rồi, chú ấy không thể gánh vác công việc cả bên này và cả bên nước ngoài được. Điều quan trọng là anh phải trở về để tìm lại chính con người thật sự của anh, để gánh vác công việc của công ty. Anh không thể vì mình bị mất trí nhớ mà trốn tránh tất cả mọi việc như vậy. Anh Long này, hôm trước anh đi khám, phác đồ điều trị bác sĩ cũng đã đưa ra rồi. Em biết là thời gian gần đây anh cảm nhận được một chút gì đó về quá khứ của anh. Chắc chắn anh ở lại bên cạnh Liên và mẹ của Liên như vậy, anh cũng cảm thấy mình là gánh nặng cho họ. Nếu như vậy thì tại sao anh không quay về nhà để điều trị? Như vậy có phải sớm lấy lại được ký ức của mình không? Với những người sinh thành ra anh thì với họ anh chưa bao giờ là gánh nặng cả. Thật sự em cũng không muốn anh bị áp lực về tâm lý như vậy. Nhưng mà anh hãy thử một lần suy nghĩ thật kỹ về vấn đề quay về